Chào mọi người đến với chương trình học Tarot cùng Donoto. Và hôm nay chúng ta sẽ lại tiếp tục học hiểu sâu, kỹ và chi tiết 78 lá bài. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với các lá bài nguyên tố đất, là thường tượng trưng, có thể là biểu tượng tiền, biểu tượng cho những đồng tiền, biểu tượng cho những hình lục giác, ngũ giác và những hình ảnh mang tính chất vật chất. Nguyên tố đất nó thiên về vấn đề là gì? Nguyên tố đất nó đại diện cho những cái gì cầm nắm, sờ nắn được, có cụ thể, có trọng lượng cụ thể, hoặc là có những cái có thể ước chừng được một phần nào đó. Nó tượng trưng những thực thể. Đó, đấy là đặc tính của nguyên tố đất. Nó tượng trưng cho cái bàn, cái ghế, cái quạt. Nó tượng trưng cho bộ bài tarot. Nó tượng trưng bất kỳ cái gì nó đều có thể đại diện của nguyên tố đất trong ấy. Trong cuộc sống thì nguyên tố đất có thể là đại diện cho tiền, tiền bạc, tài chính. Đó, tượng trưng cho những cái liên quan đến vật chất nhiều hơn so với các nguyên tố được những buổi trước học. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với từng lá bài của bộ đất, nguyên tố đất. Bạn có thể nhìn thấy hình ảnh đầu tiên là giống như mô típ của các lá bài nguyên tố tiền, nguyên tố kiếm, nguyên tố lửa và nguyên tố nước, đều là một bàn tay được đưa ra từ đám mây. Bạn lưu ý một chút cái hình ảnh này, tại vì là hình ảnh này nó chính là hình ảnh những con số đang được khái quát lại vào từng lá bài và hình ảnh lá bài. Con số 1 nó luôn là một cái gì đó mới, một cái mới mẻ, một cơ hội mới, một hạt giống mới, một cái đang được đưa ra, một tiềm năng đang được đưa ra, nó chính là một tiền. Với ý nghĩa nó luôn luôn là một cái khởi đầu mới, một cái sự ổn định hoặc trong công việc, hoặc là một cái cơ hội ổn định trong công việc đang được đưa ra. Sẽ có một chút thuận lợi về vấn đề tài chính hoặc là tiềm năng phát triển trong cái cơ hội đó, công việc đó, cái mối quan hệ đó. Thì đó là ý nghĩa của lá bài một tiền. Với lời khuyên trong vấn đề khi rơi vào lá bài một tiền này, nó luôn luôn là một cái gì đó mới mà, thì có thể bạn nên có thể nắm bắt cái cơ hội này. Đây là thời điểm tốt để đặt nền móng cho những cái dự định ổn định, an toàn, chắc chắn của bản thân bạn. Đó với cái trường hợp đó là khách hàng của mình đến, đấy là ý nghĩa mình có thể là thường sẽ nói với cả khách hàng đó, trong lá bài một tiền này. Tiếp theo chúng ta sẽ đến phân tích lá bài ý nghĩa của lá bài hai tiền. Lá bài hai tiền này, bạn có thể nhìn thấy đây hình ảnh một người đang cố gắng duy trì hai đồng tiền này, một hình ảnh số 8 vô cực, một hình ảnh liên tục đều đều, xa xa có thể là có những cái nước đang sụp sình. Người này đang cố gắng cân bằng, bản chất nó đang cố gắng cân bằng, thích nghi với cái hoàn cảnh, với những cái nội tại đang có. Nó sẽ thiên về vấn đề là giữ tất cả mọi thứ để có thể duy trì, mặc dù nó khá là tròng trành và trông chênh. Hình ảnh của lá bài nó sẽ thiên về những hình ảnh đó, kể cả các bộ như Shadowscape, Devil Moon, các bộ đấy nó đều thiên về vấn đề là giữ để có thể là duy trì một cái gì đó. Và ý nghĩa của nó là luôn luôn một việc quản lý, trách nhiệm hoặc là xoay sở giữa các lựa chọn về tài chính, lựa chọn khác nhau để có thể cân bằng. Một lời khuyên khi rơi vào lá bài này, khách hàng nếu mà rơi vào lá bài này thì bạn có thể nhìn các cái yếu tố mang tính chất là bạn có thể cần phải linh hoạt, bình tĩnh để duy trì thăng bằng. Đừng quá cứng nhắc đối mặt những biến động nhỏ, mà cố gắng để duy trì và linh hoạt để kìm giữ nó. Thì đấy là cái lá bài hai tiền. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với ý nghĩa của lá bài ba tiền. Ba tiền bạn có thể nhìn thấy ba người đang làm việc cộng tác với nhau. Nhiều lá bài nó sẽ thiên về một người đang cũng làm việc chăm chỉ. Đấy là cái hình ảnh thứ hai thường sẽ xuất hiện trong các lá bài ba tiền. Các lá bài ba tiền thì nó sẽ nói về cái điều gì? Nó thể hiện làm việc nhóm, hoặc là một cái người, ví dụ như hình ảnh một người đang làm ấy, thì nó thể hiện những kỹ năng chuyên môn cao trong lá bài ba tiền. Trong cái lá bài ba tiền này thì sẽ thường về vấn đề sự hợp tác hiệu quả, các dự án, hoặc là một sự công nhận, sự phát triển thông qua sự việc học hỏi và làm chủ. Với lời khuyên của lá bài ba tiền khi gặp cái ấy, đó là hãy cởi mở, hãy cộng tác với đồng nghiệp. Sự phối hợp nó chính là sự chìa khóa để dẫn đến thành công trong công việc. Đó, đấy là ý nghĩa của lá bài ba tiền. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với lá bài 4 tiền. Bạn có thể nhìn thấy lá bài 4 tiền nó sẽ thiên về vấn đề gì? Hình ảnh là một người, thường mô típ, thường những cái gọi là tình huống trong lá bài 4 tiền thường sẽ là một người đang ôm 4 đồng tiền đi đến một cái điều gì đó, như trong bộ bài Devil Moon là một vị hoàng đế đang ôm trọn 4 đồng tiền của mình chuẩn bị xuống cái gọi là đi đến những cái thời khắc quan trọng của cuộc đời và có thể bị nhấn chìm trong lửa hoặc như nào đó. Thì
4 tiền nó sẽ thiên về vấn đề là hình ảnh đang cố gắng, người ta đang cố gắng nhá, kiểm soát và giữ gìn những cái gì điều mình có. Ý nghĩa nó luôn có xu hướng kiểu người này đang hơi quá tiết kiệm quá mức, lo lắng sợ mất hoặc cố chấp đang khép mình vào nội tại của mình đang có. Đối với những hình ảnh lá bài 4 tiền này, trường hợp này đối với khách hàng ấy, thì đôi khi giữ chặt quá, với lời khuyên nó giữ chặt quá thì đôi khi nó cũng sẽ khiến cho mình có thể phát triển và giúp ích cho mình được nhiều hay không thì câu trả lời là chưa chắc. Và bạn có thể học cách chia sẻ để có thể luân chuyển dòng tiền, luân chuyển những cái cơ hội mong muốn hoặc là cái nền tảng của bản thân mình để có thể tốt hơn, thì đấy là lá bài 4 tiền, nó đang nói về điều đó. Tiếp theo, sau khi bạn giữ khá là chặt mọi thứ ở trong tay thì sẽ đến một giai đoạn của lá bài 5 tiền. Lá bài con số 5 mình đã luôn nói đó là có những cái sự cạnh tranh gì đó hoặc là một cái sự đấu tranh, mâu thuẫn đang được diễn ra. Thì 5 tiền nó chính là vấn đề là sự thiếu hụt về tài chính, thiếu hụt về cái nội tại, cái nền tảng. Bản chất của nó có những sự nó thiếu hụt, và đây là những cái thử thách. Ý nghĩa của lá bài nó thiên về sự khó khăn, một cái khó khăn gì đó được lên, có thể khó khăn về tài chính hoặc là trong chuyện tình cảm, có thể là cảm giác bỏ rơi, lo âu đó, về những cái an toàn cá nhân mình sẽ bị gặp trục trặc. Thì đấy là lá bài 5 tiền. Lá bài 5 tiền thì nó nói rằng đừng ngại để tìm kiếm sự giúp đỡ. Giải pháp có thể ở rất gần bản thân bạn. Nó giống như trong các mô típ thì thường nó sẽ có hình ảnh một cái cơ hội nào đó, nhưng mà nó vẫn đang đóng nhá, chứ nó không phải mở ra. Và bạn nếu mà tìm kiếm thì vẫn có thể có những cái người sự giúp đỡ xung quanh. Và đấy là tình trạng của lá bài 5 tiền. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với lá bài 6 tiền. Lá bài 6 tiền, hình ảnh nó luôn hình ảnh nó là một cái gì đó được chia sẻ, một sự công bằng đang được phân phát, hoặc một điều gì đó được chia sẻ ấy hơn. Hình ảnh mô típ chung của bộ bài thường sẽ là một người đang có sự sung túc hơn, chia sẻ những đồng tiền cho những người khác, nhưng có một chút gì đó vẫn toan tính ở đây. Mặc dù có sự hào phóng giữa sự cho và nhận và hỗ trợ kịp thời trong ấy, nhưng vốn dĩ rằng bản thân lá bài ấy thì lá bài 6 tiền nó sẽ thiên về vấn đề là có sự cho và nhận những cái gì đang có. Trong công việc, chuyện tình cảm có thể là công việc đang có những cái sự cho nhận đấy, mặc dù có một chút, nếu mà bạn là người bị thiếu thốn thì vẫn đang nhận được sự trợ giúp. Nhưng lá bài 6 tiền nó thiên về vấn đề một lời khuyên cho vấn đề lá bài 6 tiền này là hãy chia sẻ những gì bạn đang có. Sự tử tế và dòng rộng lượng sẽ mang lại cho những cái giá trị tinh thần bền vững tốt để có thể phát triển. Thì đấy là ý nghĩa của lá bài 6 tiền của lá bài này. Và nếu mọi người cảm thấy hay thì hãy comment ở phía dưới, hoặc là mọi người muốn trao đổi với mình những cái gì đó ở trong cái ý nghĩa lá bài này thì mình có thể comment phía dưới để mình cùng thảo luận cũng như đào sâu ý nghĩa của lá bài nhé. Rất mong nhận được sự ủng hộ của mọi người. Và tiếp tục chúng ta sẽ đến với ý nghĩa của lá bài 7 tiền. Hình ảnh mô típ, hình ảnh của lá bài luôn là một người đang cố gắng để thực hiện hóa những cái công việc của bản thân mình, giống như một người nông dân đang cố gắng vun trồng những cây quả của họ, đang có sự vun trồng kiên nhẫn những cái điều đó, nhưng sẽ vẫn có sự rủi ro. Lưu ý một chút, lá bài luôn là sự kiên nhẫn và đánh giá những cái gì đang có. Ý nghĩa của lá bài nó sẽ là đôi khi một người đang chờ những cái thời gian kết quả, đang chờ đợi cái kết quả hoặc một sự đầu tư gì đó trong công việc hoặc là chuyện tình cảm trong thời gian này, đang chờ đợi những cái kết quả đang được đưa đến. Và lời khuyên trong lá bài 7 tiền thường sẽ đi về vấn đề sự kiên nhẫn. Bạn cần kiên nhẫn và đôi khi là mình cần phải, mọi nỗ lực sẽ có thể đơm hoa kết trái, nhưng bạn đừng có nóng vội. Đấy là ý nghĩa của lá bài 7 tiền trong cuộc hành trình. Tiếp tục chúng ta đến với cuộc hành trình của lá bài 8 tiền. Hình ảnh, nhìn vào hình ảnh nhé, bạn có thể hiểu được một phần nào ý nghĩa của lá bài rồi đấy. Là một người đàn ông đang làm việc rất chăm chỉ. Trong các hình ảnh lá bài, các bộ bài thường sẽ là một người đang làm việc vượt thời gian, vượt các khó khăn. Đấy, bản chất của nó sẽ nói về sự tận tâm và kỹ năng chuyên nghiệp của lá bài 8 tiền. Ý nghĩa của lá bài luôn nói về sự tỉ mỉ, tập trung trau dồi những kỹ năng chuyên môn, quá trình phát triển cách bền bỉ, lặp lại, mặc dù có thể hơi nhàm chán một chút. Đó. Và lời khuyên khi bạn vào cái lá bài, khách hàng vào lấy lá bài luân biển luôn là sự thành công đến từ sự bền bỉ, các hoạt động, các việc chú trọng của mình vào chi tiết
thì cứ rèn luyện liên tục để có thể đạt được kết quả tốt hơn. Thì đó là lá bài 8 tiền. Với lá bài 9 tiền, bạn có thể nhìn thấy ảnh một người đang rất chăm chút vào cái khu vườn của mình theo hướng mang tính chất là đã có những cái kết quả nhá. Lá bài 9 tiền thì sự thể hiện những cái bản chất của nó là sự độc lập và tự chủ trong vấn đề tài chính hoặc là nền tảng. Đó. Đây là một cái lá bài nó có thể là có những cái thành quả lao động về của bản thân mình sau một thời gian nỗ lực, có thể hơi một chút sao hoa, tận hưởng, hơi cô độc một tí, nhưng nó sẽ là có một chút thành quả. Và lời khuyên của lá bài này nó sẽ là hãy tự hào và tận hưởng những thành quả bạn đang gây dựng, nó xứng đáng với bản thân bạn. Đôi khi bạn vẫn đang hơi kiểu chưa thực sự mở lòng để chia sẻ với những người khác, nhưng ít nhất bạn vẫn đang có thành quả. Đấy là ý nghĩa và lời khuyên của lá bài 9 tiền. Tiếp tục chúng ta sẽ đến lá bài 10 tiền. Lá 10 tiền, bạn có thể nhìn thấy đây là một gia đình, đại gia đình luôn. Có rất nhiều thế hệ. Bản chất của lá bài nó sẽ thể hiện nguyên tố tiền, nguyên tố đất. Cái lá bài 10 tiền này nó sẽ là sự kế thừa. Có những cái sự kế thừa, có thể là sự thịnh vượng, viên mãn gì đó được kế thừa từ đời này qua đời khác. Đó, bản chất của lá bài là thiên về vấn đề đó. Ý nghĩa của nó sự ổn định lâu dài. Một tài sản cố định, gia đình các kiểu mọi thứ đang được sung túc này, được truyền từ đời này qua đời khác, có sự trọn vẹn nào đó ở đây liên quan đến tài chính ổn định. Và lời khuyên đó là bạn hãy kiểu hướng tới mục tiêu dài hạn hơn nữa và chăm lo cho cái cộng đồng và những cái người xung quanh bản thân bạn một cách ổn định, an toàn như những nguyên tố đất ở đây. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với các lá bài của bộ hoàng gia, thể hiện những con người hoặc là những tình huống đang được đặt ra ở trong các lá bài này. Đó, và chúng ta sẽ đến lá bài đầu tiên trong lá bài bộ hoàng gia này, đó là con người hầu. Thường thì cái tước vị người hầu nó sẽ liên quan đến cái sự thiếu kinh nghiệm một chút, sự trải nghiệm và cái sự gọi là kinh nghiệm nó chưa được đặt như những các lá bài khác của bộ tiền, của lá bài hoàng gia này. Người hầu tiền bản chất có sự học hỏi, đó là tiềm năng phát triển một cái gì đó đang được tiềm năng mới, sự phát triển của một cái lĩnh vực nào đó đang được hiện lên. Ý nghĩa của nó luôn luôn là bắt đầu một dự án mới, hoặc là tiếp nhận một cái thông tin về tài chính, hoặc khởi đầu sự phát triển gì đó trong liên quan đến tiền bạc. Và lời khuyên hãy giữ được tinh thần ham học hỏi, hãy lên kế hoạch cho mục tiêu bản thân mình. Mặc dù bạn có thể thiếu một chút kinh nghiệm, nhưng sự tiến lên từng bước cũng là một điều rất đáng gọi là ghi nhận ở trong lá bài người hầu tiền này. Tiếp theo chúng ta sẽ đến con kỵ sĩ tiền. Khi kỵ sĩ, bạn luôn luôn mô típ hình ảnh lá bài, những cái tình huống của lá bài này luôn luôn là một người đang trong một cái gọi là cái hình ảnh mặc giáp rất là kiểu dũng mãnh trong lá bài. Nhưng vì nó là nguyên tố đất, nguyên tố sự ổn định, an toàn, chắc chắn, thế nên cái tốc độ của các lá bài nguyên tố con kỵ sĩ này bạn sẽ có nhìn thấy nó sẽ chậm hơn so với các con kỵ sĩ khác, chậm hơn nhá. Đó, và bản chất của lá bài này nó có một chút gì đó thực tế, sự trách nhiệm ở trong con kỵ sĩ tiền này, trong cái bản thân này. Và ý nghĩa của nó sẽ là có sự đáng tin cậy, quy trình làm việc rất là cẩn trọng, tỉ mỉ, chậm mà chắc, nhưng lưu ý một chút có thể là hơi tham bát bỏ mâm, theo hướng là cái gì cũng muốn vơ vào và cái lộ trình chung có thể nó bị chậm hơn so với thực tế. Lời khuyên đó là bạn hãy cứ tuân thủ lộ trình đã định ra. Sự ổn định và đáng tin cậy lúc này đang quan trọng, rất là quan trọng, đôi khi quan trọng hơn một chút tốc độ, tại vì tính bền vững đi lên từng tí một của cái lá bài này, nhưng cũng không thể bỏ qua được cái lộ trình chung của mình sự phát triển. Đấy là ý nghĩa của lá bài người hầu, con kỵ sĩ này nhá. Tiếp theo chúng ta sẽ học đến ý nghĩa của lá bài nữ hoàng tiền. Nữ hoàng tiền hay gọi là hoàng hậu tiền, thường thì nó sẽ nói về những cái sự, tại vì nguyên tố tiền là nguyên tố ổn định, an toàn, chắc chắn. Nữ hoàng là người khá là người phụ nữ ấy, thường sẽ là chăm sóc rất thực tế. Bản chất có sự chăm sóc một cách thực tế trong cái lá bài này. Ý nghĩa của nó bạn có thể nhìn thấy hình ảnh là con thỏ này, các kiểu mọi thứ đều là những cái sự sinh sôi nảy lửa, sự thịnh vượng trong vấn đề tài chính. Nó giống như một người giống như nghề nghiệp có thể là một người kế toán ấy, làm việc một cách dập khuôn này, liên tục này về cái tài chính, kiểu mọi thứ từng bước ổn định. Đấy là cái nữ hoàng tiền, sự vun đắp cuộc sống chu đáo từng tí một. Đấy là lá bài nữ hoàng tiền. Với lời khuyên, nếu mà lá bài vào cái bài nữ hoàng tiền này, nó sẽ liên quan đến sự tập trung vun đắp, sự ổn định và chăm sóc tốt cho bản thân những người đã xung quanh, thì bạn nên tập trung vào đó để có thể
đạt được kết quả mình mong muốn. Tiếp theo đến lá bài vua tiền. Vua tiền là lá bài cuối cùng của bộ bài, liên quan cuối cùng của bộ tiền. Nó thể hiện được sự gì? Sự chín chắn hơn trong vấn đề kinh nghiệm và trải nghiệm. Nó bản chất nó là sự quyền lực và thành đạt của một vị vua. Ý nghĩa là một sự đảm bảo về tài chính khá là vững chắc. Ở trong tình huống này có thể có tư duy sắc bén trong công việc hoặc tài chính, hoặc là bạn có những tư duy sắc bén đấy, có được cái quyền kiểm soát và làm chủ hơn trong lá bài vua tiền này. Với lời khuyên đó là hãy tự tin hành động với tư duy chiến lược của bạn, nhất là trong vấn đề công việc đó, hoặc là tài chính. Bạn có đủ nền tảng để làm chủ mọi hoàn cảnh. Thì đấy là ý nghĩa cơ bản nhất của lá bài liên quan đến vua tiền này. Và nếu mọi người cảm thấy là cần muốn đào sâu thêm về điều gì, hãy comment phía dưới, cũng như là chia sẻ nó, hoặc là trao đổi với mình ở chính cái video này. Và mình sẽ liên tục ra những bài giảng phù hợp với mọi người, cũng như rằng đào sâu các lá bài và mọi người mong muốn. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Cảm ơn mọi người đến với chương trình của Học Tarot cùng Donoto.